Trước khi bắt đầu bữa tiệc tối nay, tôi muốn kể cho mọi người nghe một câu chuyện. Và đây là một câu chuyện tình yêu. Và kết thúc của câu chuyện này chính là cái lý do mà mọi người quay quần ở đây tối ngày hôm nay. Câu chuyện tình yêu của tôi bắt đầu kể từ khi tôi gặp em, tình cờ trong một quán cà phê ưa thích của tôi. Tôi thường ra đây mỗi lúc Hưng, chính là cái cô mà mọi người đang thấy đấy. Trông cũng xinh, nhưng tôi nhìn thấy chủ chỗ mấy tấm ảnh và ý định muốn làm quen với em. Nhưng có lẽ do tôi cũng hơi thiếu tự tin nên cơ hội đã đi qua mất. Về nước sau vài năm du học, tôi tận hưởng cuộc sống độc thân một mình, tự do tự tại. Ở với bố mẹ cơ mà, 100% thì còn gì mà sướng bằng. Mỗi ngày trôi qua bình yên và rất là nhẹ nhàng, đúng như những gì tôi đã hy vọng trước khi trở về. Nhưng có một điều gì đấy, tôi vẫn cảm thấy thiếu đi một điều gì đấy. Đúng rồi, tôi vẫn không thể quên được nụ cười của em. Tôi đã cố gắng quay trở lại đúng cái nơi tôi gặp em lần đầu ấy. Ngay cả mặc lại bộ quần áo tôi đã mặc ngày hôm ấy để mong thêm có một tí may mắn, hy vọng được gặp lại em. Nhưng có lẽ tôi vẫn chưa đủ may mắn rồi. Sao cái hôm ấy tôi lại quên xin số điện thoại của em nhỉ? Thôi thì đành phải lấy đi hình chụp lén hôm nọ ra xem vậy. I will not open myself up this way again. Now lay my face to the saw, nor my teeth to the sand. I will not lay like this for days now. Tìm khắp nơi, tìm mãi chả thấy đâu cả. To be acknowledged by some touch from his knowledge. Nhưng mà không sao, tôi vẫn tin rằng ở hiền thì gặp lại ông bà vẫn dạy như thế mà. Các bạn không tin nữa, tôi sẽ chứng minh ngay bây giờ đây. I see the shadows that we cast in the cold, clean light. Ah, my feet are gold, and my heart is wide. And we race out on the desert plains all night. See, honey, I am not some broken. Đây, tôi đã bảo là tôi hiền lắm cơ mà. Cuối cùng thì cũng có cách để liên lạc với em rồi. Rồi thì như mọi cặp đôi khác, tôi đã rủ được em đi chơi. Cửa mãi mới đổ đấy. Mới biết bí quyết là gì không? Ngoài đẹp trai ra thì còn phải thông minh.
nhanh tay nữa. She may be the face I can't forget, a trace of pleasure or regret, maybe my treasure or the price I have to pay. Bây giờ đi dạo phố không còn phải đi một mình nữa rồi, có người đi cùng thì cũng vui hơn đấy chứ. Maybe 100 different things within the measure of a day. She may be the beauty or the beast, maybe the famine or the feast, may turn each day into a heaven or a hell. She may be the mirror of my dreams, a smile reflected in a stream. She may not be what she may seem inside her shell. Khá là nhiều người ghen tị với tôi đấy. Và như một sự kết tinh cho tình yêu của chúng tôi đã cầu hôn em. Cũng may là em đã đồng ý. Và từ đấy, chúng tôi đã có nhiều trải nghiệm, kinh nghiệm mới cùng nhau. Cũng khá là vui đấy. Lan môi nhẹ nhàng khi em yên say trong giấc. Có chút yêu dấu chỉ là mơ mộng thôi, vì anh luôn mong được có em. Người nói yêu anh đi, người nói thương anh đi, để cho con tim này đừng ngóng trông hao kề. Hãy đến bên anh đi, để cho tình trọn vẹn. Cho con tim này đừng ngóng trông hao kề. Để cho con tim này đừng ngóng trông hao kề. Để cho lòng anh thỏa nhớ.